Đây, con này là con ở sải lương nha, sải lương của Lâm nha. Hai con này đều chia đường nha. Con này là con trung trải nha anh em nha. Đều là hai con trọc thừa. Cười chó nha, cười thần nha. Cười thần nha. Cười dây thần nha. Hai con này ngăn tay ngăn sức rồi. Chào sừng nha. Chào sừng nha. Chào sừng.